Xin chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ review sách về một họa sĩ rất là nổi tiếng. Thậm chí là có rất nhiều người không rành về hội họa hoặc mỹ thuật cũng có khả năng đã nhìn thấy tranh của ông, và rất nhiều tác phẩm phái sinh làm theo phong cách của ông. Đó chính là họa sĩ Alphonse Mucha. Nếu các bạn từng nghe nói đến trường phái Art Nouveau với rất nhiều trang trí bằng hoa lá, thì Alphonse Mucha chính là một họa sĩ tiêu biểu cho trường phái này. Để mà tìm sách về Mucha thì các bạn lên các trang web cũng cần để ý chút xíu trước khi mua, bởi vì có rất là nhiều sách và rất là nhiều ấn phẩm về ông và cũng như là về tác phẩm của ông. Thì đối với mình thì mình chọn mua cuốn này bởi vì đây là một cái cuốn mà có đầy đủ cả về hình ảnh và tác phẩm cũng như các cái bài viết học thuật rất là giá trị về ông. Trước đây thì thực ra là mình đã xem cuốn này rất là nhiều lần ở nhiều nơi khác nhau rồi, nhưng mà mình cứ đắn đo không có mua cho đến lúc mà mình làm một cái project là cần nghiên cứu về cái phong cách vẽ trang trí của ông thì mình mới mua nó để xem kỹ hơn. Nhưng mà khi mà mua rồi thì mình cũng không ngờ là qua việc đọc các bài viết ở trong cuốn sách này thì mình vỡ ra được thêm nhiều điều hơn, khá là bất ngờ về ông. Cho nên hôm nay mình mời các bạn cùng xem quyển sách này với mình nhé. Cuốn sách này là một cuốn sách to và nặng nha. Quyển sách được xuất bản bởi Presto kết hợp với Bảo tàng Belvedere in Vienna. Những cái tổ chức này thì họ phối hợp với nhau làm một cái triển lãm quy tụ các tác phẩm của ông gần như là đầy đủ, và sau đó họ xuất bản quyển sách này. Chính vì vậy mà trong quyển sách này quyển sách rất là dày và gồm rất là nhiều tác phẩm của ông trải rộng trên nhiều thể loại, từ tranh đồ họa, tranh minh họa đến thiết kế sản phẩm, thiết kế sân khấu và cả nhiếp ảnh. Về ngoại hình thì mình phải nói là bìa sách này không có hấp dẫn lắm đối với mình, nhưng mà chất lượng bên trong thì in rất là đẹp và sắc nét. Ngoài ra cái phần mà bài viết học thuật thì nếu so với cuốn Van Gogh Complete Paintings mà mình đã review trước đây thì những cái bài viết học thuật ở trong đây sâu và có chất lượng hơn. Alphonse Mucha sinh năm 1860 và mất năm 1939, tức là ông sống trong giai đoạn cuối thế kỷ 18 và đầu thế kỷ 19. Để các bạn dễ hình dung là ông sống cùng thời với họa sĩ Vincent van Gogh. Nơi ông sinh ra thì ngày nay là thuộc Cộng hòa Séc, nhưng mà nơi ông làm việc và thành danh lại chính là ở Paris, Pháp. Mucha từ nhỏ đã có năng khiếu về vẽ, nhưng mà gia đình ông không có điều kiện để cho ông theo đuổi hội họa. Chính vì vậy mà ông đã phải theo học ở trong trường dòng, và ở đây thì ông được học nhạc. Thực ra là ông cũng có năng khiếu về hát và biết chơi cả violin. Có lẽ chính vì vậy mà khi lớn lên làm họa sĩ thì cái sự nghiệp của ông, các cái công việc của ông thường liên quan đến âm nhạc và sân khấu. Là một nghệ sĩ giàu năng lượng sáng tạo, Alphonse Mucha làm rất là nhiều thứ, từ vẽ tranh, thiết kế đồ họa, thiết kế sản phẩm, kiến trúc nội thất và cả nhiếp ảnh nữa. Tất cả những cái điều đó các bạn sẽ thấy qua những tác phẩm được in trong cuốn sách này. Và bây giờ thì mình sẽ flip through qua toàn bộ cuốn sách này cho các bạn xem nha.
Vừa rồi thì các bạn đã xem qua tổng thể cuốn sách rồi ha. Chắc là trong lòng cũng đã có chút cảm giác thích hoặc không thích, muốn mua hoặc không muốn mua quyển sách này. Ở phần tiếp theo thì mình sẽ đi sâu thêm một chút về một số phần đáng chú ý của quyển sách. Ở trang số 11 của quyển sách thì có bài viết là Line and Form in the Mucha Style. Đây là một bài viết thú vị nói về việc hình thành nên phong cách của Mucha. Thì đầu vào giai đoạn cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, các nhà khoa học và các nhà nghiên cứu đã bắt đầu có những cái thử nghiệm, đã tìm hiểu mối quan hệ giữa hình thái, màu sắc và tâm lý con người. Những cái nghiên cứu này thì được quan tâm trong các cái thảo luận về tâm lý học, thôi miên và thậm chí liên quan đến cả âm nhạc. Mucha cũng tham gia tạo điều kiện cho bạn bè của ông thực hiện các cái thử nghiệm như vậy, và chính ông cũng có những cái thử nghiệm của riêng ông. Ông quan niệm rằng là những cái hình thái thị giác bên ngoài có tác động đến các cái giác quan, cũng như là cách âm nhạc tác động đến thần kinh. Do đó mà nghệ thuật hội họa, điêu khắc và kiến trúc đối với mắt nhìn thì cũng nên đáp ứng được một số cái điều kiện để mà đạt được cái sự hài hòa về thị giác. Từ những cái nghiên cứu này thì ông đã đưa ra một cái hệ thống các cái quy tắc về bố cục, cũng như là cụ thể hóa phương pháp làm việc của mình qua quyển sách Documents the Decoratives. Một cái bài viết khác có tên là The Object According to Mucha ở trang 31 phân tích về việc sáng tạo nên những cái vật thể khác nhau của Mucha, quá trình phát triển từ việc nghiên cứu hoa lá trong thiên nhiên với tư duy ứng dụng cho trang trí, đến việc đem đến những cái kết quả đó vào việc vẽ và thiết kế. Bài viết cũng cho thấy việc mà ông thay đổi từ vẽ hoa lá đến phụ nữ, đến thiết kế các vật phẩm, nội thất và kiến trúc, và sau này có thêm cả nhiếp ảnh. Thì trong những cái quá trình thay đổi đó là cả một cái đường dẫn trong tư duy, chứ không phải chỉ là một sự hứng thú bất chợt. Một cái phần khác rất là đáng chú ý trong quyển sách này đó là các cái bài viết nói về nhiếp ảnh của ông. Trước khi mua quyển sách này mình cũng không hề biết là Mucha có sáng tác nhiếp ảnh. Thực ra đó cũng từng là một bất ngờ đối với giới yêu nghệ thuật quốc tế. Trong sách này có hai bài viết dài nói về nhiếp ảnh của Mucha, đó là Mucha Photographic Dramatizations and Photography The Other Side of Mucha. Sơ sơ mình đọc qua thì hiểu rằng là ban đầu với Mucha, nhiếp ảnh cũng chỉ là một công cụ ông sử dụng trong quá trình sáng tác của ông. Phần nhiều ông chụp các cái tạo dáng của người mẫu thay thế cho các phác thảo vẽ tay. Ông sở hữu vài chiếc máy ảnh và cũng đôi khi cũng đem ra chụp bạn bè, họa sĩ của ông trong các cái dịp gặp gỡ hoặc là các cái workshop thể nghiệm về nghệ thuật. Không ngạc nhiên khi mà nghệ sĩ như ông thì dần để tâm hơn vào việc chụp ảnh, chú ý hơn về bố cục và làm chủ ánh sáng. Dần dần cái việc mà thực hành nhiếp ảnh của ông trong nhiều năm thì ít nhiều ông cũng đã có những cái tác phẩm nhiếp ảnh thực sự và có đời sống riêng của chúng. Trong các cái bài viết này thì các tác giả có phân tích sâu về gu thẩm mỹ, sự mạnh dạn sáng tạo cũng như sự đóng góp về trong nhiếp ảnh của các cái tác phẩm quan trọng của Mucha. Riêng mình thì sau khi đọc những cái bài viết này thì mình đã có một cái cảm nhận rất là khác so với khi mới mua sách về và xem những cái hình ông chụp. Còn bây giờ mời các bạn cùng xem lại với mình một số trang sách mà mình rất là thích.
Vậy là chúng ta vừa xem xong quyển sách Alphonse Mucha. Các bạn cảm thấy như thế nào về quyển sách này? Có bạn nào mà đã mua quyển này rồi thì chia sẻ cho mình biết review của các bạn nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở những vlog tiếp theo.